cucumber show is now. Howdy. This is a cucumber. And this is a log. And he is such a good boy. And the boy is here. I am log. And this is good. Because I am good. And this is bad. That is bad. And this is medium. Because then I is medium. And I am good. Long. And this is good. And this is bad. And this is bad. Because that is bad. And this is a cucumber. Because Ian is a cucumber. Cucumber! A cute and a cucumber. And this is a cucumber. Because Ian is a cucumber. And I'm so good. I go like this. And this is me. Love. And this is Van. Love. And this is Van. Long cô đó làm gì Long cho em nó bắt trước. Long. Wait. Practice. Why does it? Okay, but the chicken on the end. Oh. You let the chicken. The chicken still the Long. Move. Bắt ra phải không? Look. Go. Mama, cucumber. Yeah. Cucumber. Mama, die. Mama. Qua Van béo kia. Van béo kia. Van béo. Thế nào con đương giày của bố ra không? Văn phải không? Không. Văn phải không? Ai mang đôi giày của bố Hiệp ra? Mang vô phòng. Thế nào mang ra hôm nay mang đôi giày của bố ra phải không? Có chứ. Mang cho mẹ thương. À, không phải Văn đâu. Văn cất cho mẹ thương con. Ngoan là cục cưng. À, mai cất để mai cất mà.
bông. Không ngồi đây đi ăn thì mình làm nữa. Lăng Văn đi ra phải, em mẹ lấy cái đồ đó. Đồ rất nhiều lắm, không biết ăn đâu đó. Ê, bắt được. Băng đỡ vất vả mà hái. Long. Long ơi. Long à. Long đây hả? Ở đây. Con đừng có đi qua dây điện đấy nhá. Con dây điện nó giật con nha. Long đi qua dây điện. Chú ơi, cái gì đó con ơi. Cho anh nhanh đi. Vâng. Anh làm nhé. Chờ lắm. Hai chị ăn. Tự nhiên ra ăn đi. Yeah. À. Đi em lấy đũa mẹ đánh hại. Mẹ bực lắm rồi đó nha. Mẹ nói gì nữa nha. Đâu đang đâu ăn đâu. Mất 2 hôm làm quen. Con không có ăn kiểu đó nha con. Ê, cái này của anh Linh đã. Lát con ăn lên nhé, cái này của anh Linh đã. Lát con ăn. Lát con ăn, lát cho con ăn. Lát phải lát làm, cái lát cho con ăn. Linh Linh ăn trước. Cho Linh ngồi đầu chỗ ngồi đầu đó hai đứa chả. Chưa còn bờ hơ, chưa còn bờ hơ. Đòn không? Chưa. Con đòn không? Chưa cả. Ăn đòn không? Không. Lâm mẹ không muốn nghe tiếng hồn đâu nghe đó không? Lâm. Không có chơi cái xe nữa. Không biết làm nào lấy xe nữa không? Đi ơi,
kia này cứ đặt nhanh, kia này cứ đặt chậm rồi nói hả? Gọt tan này, tại vì không có ai hơn đi đâu. Rồi, cho con đá. Con tí đá. Vừa đóng tài xong là đi ra Đà Lạt chơi đấy. Đi ra Đà Lạt đi cùng với con cháu, con của ông anh của nước ngoài. Hai anh em chở nhau đi ra chơi, đi xe một lát nó đụng một đá bắn. Rồi hai anh em lên cùng là ông anh chết này, đưa bây giờ ra đến xe làm thế. Còn cô em thì bắn hay vào cái vệ cỏ, thì không? Ôi trời ơi, vừa có thi đấu cái tài này. Ông giận ông kia là ông đổ tội cho ông kia là không khổ. Hả, thì có hiểu biết không? Không là tốt phần về trên các góc rồi. Mà đó là ông có 3-4 ông con trai của ông chứ.
xu mở túi đếm tiền chia mà cứ ngồi cứ gõ bàn ăn ngoài. Chỉ có một áo thôi đấy nhé.